Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 55, sau khi kết thúc phiên tòa xét xử, vợ chồng Lý Diệu đã bị kết án tử cho hành động của mình. Và rồi sau đó, rất nhanh, hai người đã được hai vị tuần sát sứ dẫn tới nơi hành hình. Thế nhưng, ngoài cảnh các quân đội chuẩn bị tiến hành phán quyết cuối cùng, Nina đã quyết định hiến tế cho Lý Diệu để hắn đột phá. Và quả nhiên, biện pháp này đã thành công. Ngay khi đột phá, Lý Diệu trở nên cực mạnh, hắn ta đã lập tức đẩy lui được hai vị tuần sát sứ và chạy trốn. Tuy vậy, ở nơi xa, ngay khi biết chuyện, La Phong đã lập tức lên đường. Rất nhanh, bằng vào tốc độ gây người, La Phong cuối cùng cũng đuổi được Lý Diệu. Lúc này, đối diện với đối thủ của mình, hai người sau khi võng mồm một hồi, bọn họ đã lập tức lao vào nhau mà chiến. Và trong cơn thịnh nộ của mình, Lý Diệu đã đánh cho La Phong phải chống đỡ vô cùng mệt nhọc. Tới cuối cùng, ngay khi La Phong còn đang vất vả trở lại cuộc chiến, Lý Diệu đã thiêu đốt sinh mệnh của mình. Trong không trung, nhìn La Phong, Lý Diệu vô cùng căm phẫn. Sau khi khiến bản thân trở nên mạnh mẽ hơn, chỉ trong tích tắc, hắn ta đã lập tức phóng tới người La Phong đánh tiếp. Có thể nói, cuộc chiến diễn ra hết sức gay cấn, từng đòn công kích mạnh mẽ cũng được Lý Diệu đánh về phía La Phong. Sau đó, dưới sự áp đảo với sức mạnh, trong cơn thịnh nộ của mình, Lý Diệu cuối cùng đã áp chế được La Phong. Sau đó, bằng vào tốc độ ánh sáng, hắn ta chỉ trong thoáng chốc đã bắt được La Phong. Lúc này đây, trong trạng thái giãy giụa, La Phong vẫn vô cùng tỉnh táo. Còn ở nơi xa, Hồng cùng Lôi Thần, sau khi chứng kiến cuộc chiến này, bọn họ cũng đang hết sức tập trung. Nhất là Hồng, ông ấy tuyệt nhiên không muốn La Phong phải bỏ mạng. Trở lại với La Phong, sau khi bị Lý Diệu siết cổ, vào khoảnh khắc Lý Diệu quyết định đồng quy vu tận, La Phong đã thức tỉnh trở lại. Mang theo ánh mắt sắc lẹm, anh ấy nhanh chóng điều khiển đội thiên toa, biến đổi hình thái của nó trở thành Toản Sơn Chùy. Đúng vào khoảnh khắc Lý Diệu tự bạo, một luồng ánh sáng trong không trung đã tràn ngập. Trên chiến cơ hay trên màn hình ở sảnh hội nghị, màn hình đều đã trở thành một màu trắng xóa. Lúc này đây, tất cả mọi người đều nghĩ La Phong đã bỏ mạng. Thế nhưng không, khi ánh sáng kia mờ đi, tất cả chỉ còn thấy La Phong ở đó, thân thể của Lý Diệu bị thủng một lỗ nơi trước ngực. Cuộc chiến kết thúc từ đây, Lý Diệu chính thức bỏ mạng. Khi nãy, hắn ta đã bị hình thái Toản Sơn Chùy xuyên thủng cơ thể. Lúc này, La Phong như ngã quỵ, anh ấy trở nên mệt mỏi vô cùng. Thế nhưng rất nhanh, hai thân vệ của Hồng đã xuất hiện và đưa anh ấy lên phi cơ để trở về. Ở một nơi xa, Lôi Thần nói với Hồng, có vẻ như La Phong đang che giấu một điều gì đó. Và quả nhiên, Hồng cũng có cảm giác như vậy. Trở lại với chiến cơ, rất nhanh, mọi người chỉ trong thoáng chốc đã đến được tổng bộ võ quán. Nhanh chóng đi cùng hai thân vệ của Hồng, La Phong rất nhanh đi tới sảnh nghị sự. Lúc này, La Phong trở thành tâm điểm của sự chú ý, tất cả đều nhìn anh ấy vô cùng tập trung, điều này khiến La Phong có chút bất ngờ. Và quả nhiên, đúng với suy nghĩ của La Phong, ở bên ngoài, một vài nghệ sĩ đã liền có những ý đồ xấu với trang bị của anh ấy. Tuy vậy, ngay khi Hồng và Lôi Thần xuất hiện, ông ấy đã liền cảm nhận được những ánh mắt thèm thuồng kia và lập tức nhắc cho mọi người nhớ về sự kiện Á Hãn năm đó. Hồng đã tự tay lấy mạng một vị nghị sĩ, bởi vậy tất cả mọi người cần phải đoàn kết. Còn La Phong, ngay sau đó, anh ấy đã được Lôi Thần và Hồng gọi tới để hỏi một số việc liên quan tới đội thiên toa khi nãy, và không chậm trễ, La Phong cũng liền đi theo. Cũng trong lúc này, ở một nơi xa, trong đêm tối, tại vùng hải vực, dưới đáy biển, một quả trứng khổng lồ màu đen đang rung động dữ dội. Bên ngoài quả trứng khổng lồ hiện một vết nứt, tới cuối cùng nó nứt toác rồi vỡ tan. Ở bên trong, một con vật khổng lồ dính đầy những chất dịch đen thui từ vỏ trứng xuất hiện. Sau đó, nó từ từ lộ ra, toàn thân đen kịt. Thân hình khổng lồ màu đen của nó có một đôi cánh đầy vảy, cùng với một cái đuôi nhịp nhàng như một con long vĩ. Cơ thể của nó đang ngày càng tăng trưởng, bên trong tỏa ra một luồng uy áp vô cùng kinh khủng đang đè ép lại những con thú xung quanh. Đến đây thì hết tập 56 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.